Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Thì mình nghĩ các bạn mới bắt đầu tập trồng sen đá sẽ quan tâm đến những loại sen đá dễ trồng và ít nhiễm các loại nấm bệnh, đúng không? Sen đá thì có khá nhiều loại, nhưng mỗi loại sen thì đều mang một cái đặc tính khác nhau. Ngoại trừ một số những loại sen ưa sự mát lạnh như là aonium, các loại sỏi, thì các loại khác các bạn ở xứ nóng đều có thể thử trồng được. Tuy nhiên, có một số loại sen mà mình thấy có khả năng kháng nấm bệnh cũng như là cực kỳ dễ trồng, thích hợp cho những bạn mới tập chơi sen đá ở khí hậu nóng. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn top 3 những loại sen đá dễ trồng và có khả năng kháng bệnh cực tốt ở xứ nóng nha. Đầu tiên đó là một loại sen đá cực kỳ dễ trồng mà những bạn mới chơi cũng có thể trồng được. Đó chính là cô nàng bèo Nhật. Khi nói về bèo Nhật thì đây là một loại sen đá dễ dàng phát triển đến kích thước khổng lồ. Nó có thể dễ dàng đạt được kích thước hơn 40cm. Và dòng này cũng không hề kén đất trồng. Bạn có thể trồng nó ở bất kỳ loại giá thể nào, kể cả 100% đất thịt cũng được luôn nha. Nó không hề sợ nước hay là mưa dầm lâu ngày, cùng với khả năng chịu nắng rất là cao, cũng có thể chịu được điều kiện full nắng, không che, tốt hơn nhiều so với những loại sen đá khác. Và bạn cũng sẽ hầu như rất ít khi thấy nấm bệnh tấn công cái loại sen đá này. Những cái điều này làm cho bèo Nhật cực kỳ phù hợp với những bạn mới bắt đầu tập trồng sen đá. Ngoài cái màu xanh lá mà các bạn thường thấy ở xứ nóng, thì nếu mà gần Tết, thời tiết trở nên lạnh hơn một chút thì màu của chúng sẽ trở nên ửng hồng, nhìn rất là đẹp. Hoặc nếu các bạn ép chúng vào những cái chậu nhỏ và trồng càng một chút thì cây sẽ lại càng dễ lên màu hơn. Hoặc mặc dù là bạn đang ở xứ nóng giống như mình đi chăng nữa. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây, trên một cái chậu mình ép phơm này thì nó sẽ đẻ nhiều hơn là cái chậu mà mình trồng full đất nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với loại sen đá thứ hai. Nếu các bạn không thích màu xanh lá của bèo Nhật, hãy thử tìm đến với cô nàng sỏi tiểu thư nha. Mang cho mình cái màu hồng rất là quyến rũ. Sỏi tiểu thư là một trong những loại sen đá hầu như không hề bị nấm theo thân hay là nấm lá luôn. Cũng tương tự như là bèo Nhật, sỏi tiểu thư nó không hề kén đất trồng và cũng không kén nước tưới luôn. Thêm nữa, chỉ cần các bạn giữ cho lượng nắng tương đối đủ, khoảng 4 tiếng một ngày là chúng ta sẽ giữ được cái màu hồng rất là xinh đẹp của nó. Cây phát triển khỏe, dù bạn có tưới nhiều thì nó cũng không sợ bị úng. Tuy nhiên nhược điểm của dòng này là lá rất nặng và lâu rụng. Tưởng chừng như đây là ưu điểm thì lại là nhược điểm của chúng. Bạn sẽ không thể trồng chúng theo hướng thẳng đứng lên trên mà không có dụng cụ chống đỡ. Nếu các bạn không dùng các cái trụ đỡ thì hãy đặt chúng nghiêng theo thành chậu, nếu không thì chúng sẽ rất là dễ dàng bị gãy đổ. Mình cũng vừa bị gãy một nhánh crest do chủ quan dùng cột chống quá nhỏ, do đó các bạn không nên dùng các cái chậu nhỏ và cao để trồng chúng nha. Nhân vật cuối cùng còn lại của top 3 những loại sen đá có khả năng kháng bệnh tốt ngày hôm nay chính là một loại sen mà mình phải gọi gần như là bất tử luôn á. Cực kỳ dễ trồng, chịu được nắng gắt và nhân giống dễ dàng, đó chính là đất trắng. Đây là cái cây đất trắng đầu tiên mà Tâm mua từ một cái cây vỉ nhỏ xíu khoảng 3cm thôi. Đến bây giờ tận hơn 3 năm thì nó là một cái cây sen đá duy nhất còn theo Tâm đến bây giờ. Kích thước của nó không to lắm bởi vì Tâm chủ yếu là để nó ở chậu nhỏ không quá to, nên cây tập trung phát triển phần thân thụ là nhiều. Đất trắng thì không có kén đất trồng đâu mọi người. Ít bao giờ nó bị nhiễm nấm và nó đẻ cực kỳ nhiều luôn, cho nên bạn có thể có cả một vườn đất trắng mà không cần phải lá. Thêm nữa thì khả năng chịu nắng rất là tốt và dù có tưới nhiều cũng không sao. Tuy nhiên có lẽ do cái màu sắc của nó không được thu hút cho nên hiện tại thì bạn sẽ rất là khó tìm thấy nó ở các vườn sen. Nếu bạn muốn cái cây phát triển thân thụ thì hãy chịu khó vặt bớt cái đầu con đi cho chúng nha, và đất trồng cằn một chút xíu. Vì đất trắng đẻ rất nhanh và có thể thành một bụi tầm chỉ sau khoảng 2 đến 3 tháng, cho nên bạn sẽ không thấy thân của chúng ở đâu nữa đâu. Rồi, xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong clip sau nha.